cái nó đã toàn bạn đột nơi thằng ô được con cái nó đã toàn bạn đột nó đột plug wifi con chơi đột thì đồng mũi lệch đột này đột đấy ta con đồng wifi khinh đó đây nó đây chẳng ok ở con đột này. Nè rồi chạy cái tên thì nhận nhầm vào ok dan po nhận nhầm một bó sát về sna en masca cho dan poจะล้อมคือรูปมันsợ dan po vật đom sầm bạch trên máu soi máu chạy đi ra hón nhóm khơi cho ba thế hơi lưu sầm lên dần mệt này đó đấy bữa nhóm so má sợ sập bái Thierry hello bye ngày tích sẽ sửa nơi màu bộ màn tí tiếp còn anh đo màu chứ vậy giờ bà lo con chạy ra tí tiếp trong càng nghe đại linh cho cái nông cái bà hàng lớn thì bông xâm rồi chạy tí trong nhận nhôm đạm miền tập hơn đấy cho linh hàng đám trong dây tha thời thọ hàng lớn nè cho nọ trường máu tí tiếp lục đạt tha chọn bàn ấy sát tiền vì không lính giờ đã cái nông cột cột trái chẳng nhận nhôm chọi lừa liền nó ai chọi bán mà ra công tơ đưa tu sáp có bán đấy chọi lừa liền nó tóc mờ bàn thọt trục tử rồi bàn mờ cho toàn men tu sáp pì bàn mờ ấy xa tam tu sáp phong hơi riêng phong và chẳng tới dương print chành máu đòn màu riêng tư nên xâm rạp cả nào còn chẳng nhận nhôm để chọn bán sắp hơi hay chọn riêng tạm tại còn để đạp thế có mình ấy thế vào Philip could you come here please are you alright Dina ông bị chừng ngày cái nạp bao rồi để con bằng riêng đầm bông mình toàn khơi cho được nông YouTube mà vô cái nông YouTube đó khơi được hay vào so today are you fine Philip? Yeah. All right. Thank you. Everything's good. So every day what? How are you today? Crew mean teacher. Crew teacher. Yeah, crew teacher. I don't know if I qualify as a teacher. I think they're talking about you. We are right now trying to develop ourselves to be a teacher. Yeah, that's right. Practice makes perfect. Yeah, practice makes perfect. He's over here. Yes. Our yeah. president. Right. He come here as well. Very nice. Chất the sắc group the pin. They asked me, so I have to write for them because we still have time. So yeah. A little bit. Yeah, of course. Okay, thank you, Philip. Thank you. ឃើញញោមមិនសួរព្រោះអាត្មាឆ្លើយបន្តិចទៅនឹងគេហៅថា the four ultimate reality the four ultimate reality ហ្នឹងគឺបានន័យថាសច្ចៈបរមត្តធម៌4ណា
bò mặt đặt thua này pré sẽ kéo mà nè còn bậc cán nè yeah bò mặt đặt thua buồn bò mặt oh Philip tonight you have to answer what I gave you yesterday right okay thì mỗi cứ thì mỗi chặt nó cứ chặt sẽ cái để cuốn consciousness consciousness thì pi chết sắc nó ở vậy chết tạ đó chết tạ sắc ở vậy đãประกอบ ជាមួយ chất គេ ហៅ ថា mental state nè đây ở lên mental state đào tì bấy đi con đào món chăm hao prao cái này món chết tạ sắc rúp á đi con cái này sẽ buồn nập biển rúp nó cứ sầm đào là matter reform matter reform nập pan nạ đã đỡ nập pan nạ miền prai mày chứ nập pan nạ cứ nập biển tầm đó nó xóm mua này ti tiết đào máu dữ nè chung này tiết chung này hỏi nó xóm mát này xóm man ăn tiết nhận nhóm cái chung này đây nhận nhóm đào máu người tha màu cục kia tầm đó để con trầm tầm màu tới người tha cật ấy con màu hay riêng á miền màu lên á cái màu riêng màu hay sắc xa này màu sắc xa màu riêng rồi vào đó cả tháng đi con này màu lốp mơ đi con xanh chạm đi con chọc lái cái nam mơ đi con đi con chọc lái cái nam mơ đi con trong càng nghe xong thì món đã link phong hay đã tiền nâng này link hàng lớn nhận nhôm cho tới tiền bán PDF cho nhận nhôm cọt khởi nhá vô cọt oi mình the four ultimate realities những bò mặt ở thuộc 4 chặt consciousness chặt sắc mental state group matter form nập biến nập bà nạn năng ấy để con đâm báo cái nè tỏ Riki Raya Namasaka Tuai Bangkom Này Nhom Prakarona Cho Miền Đo Pradamiam Prapia Nô Pra Oanh Chia Pra Rohan Đa Prasa Troang Tra Đăng Nơi Nhây Tua Trang Puang Đài Prapay Pra Ong Ad Miền Kru A Cha Na Pra Đau Pra Ong Lai Ai through the blessed one, the exalted one, the fully enlightened one, refuge in the Buddha, the refuge in the Dhamma, refuge in the Sangha. សូមក្រាបថ្វាយគុំពោះគណៈកូនចាស់គ្រប់គ្រប់អង្គដែលមានប្រវត្តិមានដឹកពងពោះនៅទីនេះនិងគណៈកូនចាស់គ្រប់អង្គតាមបណ្ដាទីវត្តអារាមនានាកំពុងទស្សនាសិក្សាតាមអនឡាញនិងសូមចម្រើនពរប្អូនទាំងពីរនាក់ Hello Philip ផងហ្នឹងហើយអ្នករបស់យើងគូមកក្រោយឈ្មោះទាំងអស់គូមកក្រោយឈ្មោះទាំងអស់អ្នកយើងក្នុងហ្នឹងណាគូមកក្រោយឈ្មោះទាំងអស់បានន័យថាប្រសងសិលប្រសងទៅឬថាប្រុសប៉ុន្តែញាតិញោមអនឡាញគឺចម្រុះហ្នឹងហើយចម្រុះជាតិសាសន៍ខ្មែរផងបរទេសផងអីអញ្ចឹងទៅគ្រប់វ័យគ្រប់ភេទគ្រប់ហ្នឹងហើយនិន្នាការទាំងអស់សិក្សាទាំងអស់គ្នាអត់មានខ្វល់ខ្វាយរឿងរ៉ាវដតីទេគុណបើគិតរឿងកង្វល់ចេះតែមានហើយជីវិតឯគុណមួយថ្ងៃហ្នឹងអ្នកខ្លះក៏សប្បាយទៅអ្នកខ្លះក៏គិតទុកទៅអ្នកខ្លះទៅមកពីពេទ្យអីអញ្ចឹងទៅអ្នកខ្លះទៅកោខ្យល់អ្នកខ្លះទៅមួយទឹកមួយភក់អីហើយអស់អញ្ចឹងទុកមកដុំសិក្សាទាំងអស់គ្នាអូខេអញ្ចឹង Philip are you alright
yesterday that I gave you the exercise. Could you please come here and then answer? The exercise. Yeah, exercise. What's that? Promeh? The four? You remember? Something like, Yeah, okay. I mean in Khmer, not English. well, it was in Pali, no? Yeah, in Pali. Yeah, in Pali. Do you remember what they are? That's the question. Do you remember what the four subline states are? Or what are the four immeasurables, right? Right, you can write here. So the first one is... Philip, maybe I think this side is better. Yeah, perfect. Excellent. Outstanding. Yeah. Wonderful. Okay. Yeah. The first one is... You ready? Yeah. Metta. Metta. Right? Okay. Metta. I think they put a little thing over here to stress it, so it's metta. Metta, Pali. Right? In Pali. In Pali, metta. Which means loving kindness, Yeah. which is a form of benevolence. Second. Moi bi. P, right. Bi P. P was in Pali is Nah. Yeah, it should be like that. Yeah. karuna. And karuna in English is the closest translation for karuna is compassion. Moi bi bai. Next is it's like that. Right. Mudita. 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 Yeah, right. Mudita. Mudita. Right. Yeah. So mudita, a close translation for mudita is sympathetic joy. Sympathetic joy is when you get satisfaction or joy from the happiness of somebody else. Right? And 4, moi bi bai buon. Moi bi bai buon. And that is Buon upekha. upeka. Yeah. And upeka, as close as possible, is It should be K and H. Upekha. Yeah. without the K. No, K and H. Because H. H. Another, yeah, H. H and A. Upekha. Yeah. Yeah, good. So H there. Okay. I've seen it both ways, Yeah, but but that's correct. this is the correct. Yeah. Sorry. So ubeka, as close as English we can find, is equanimity, which is it's balance, but more in a mindful way, Mindful way. not necessarily balance between Something. something, but it's in the mind, balancing the mindfulness, our thoughts, or So that's So thank you, Philip. that's it. Yeah. Thank you. Thank you. Should we repeat these for you? Metta, Metta, karunya, Karuna, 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 mudita, Mudita, ubeka. Upekha, Ubeka. Upekha. In English, loving kindness, compassion, sympathetic joy, equanimity. All right, thank you, Philip. Thank you so much. Yeah, you remember very well. តែគុណសាមិញកណាត់ដាក់លំហាត់ឲ្យ Philip ចាំព្រមវិហារធម៌ទាំង 4 គាត់ចាំច្បាស់ហើយចាំច្បាស់ព្រមទាំងសរសេរឲ្យយើងទៀតសាមិញកណាសរសេរមេត្តាហ្នឹងណាតែគុណសរសេរមេត្តាហ្នឹងជាអីគុណសរសេរខ្មែរណាខ្មែរប៉ាន់មេតយើងអានថាមេត្តាណា
đã cọt mà ao sơ sê ao dớ cứ cọt xe trăm tráo để con meta cứ chẳng á nè để con khả năng mấy cọt ở hay nữ tê pi muốn nè để con hai ông nam môn ông nam một cái nói xong tôi trong cọt to này rồi nè con cha dư mò pi vợ cả đá xong xài xe chả cho nó cho nó nật mình tên đó là chụp dừng stop cái này nâng meta còn sẽ trao để còn meta chẳng quá để còn là meta này carona pesa balai là tăng bờ á cứ bờ này á để còn là anh ấy á là p hay e hay tiền pi lên nó cứ cái này chẳng còn sẽ trao ấy nó meta carona mutita là mutita có mututa nè tita mục tị tà này opeka cái nào opeka ok kh này kh mà năng kho bốn kh mà kho chẳng opeka lực vậy nhé chẳng phần đăng cho nó để con ở phim sợ mình nè Philip chăm cho đi con men chăm ấy cho đi con cái đó chăm tịt tịt ok ta đi con bao sập phơi bao nhiêu hay và to rồi tiệt cái này yeah dương riêng banประมาณ สำนวน để con tràn สำนวน để con ai cọt ถ้า สำนวน ទី 1 ទី 2 អី ក៏ បាន ដែរ สำนวน ទី 1 គេ សួរ ថា what is Buddhism តើ អ្វី ទៅ ជា ពុទ្ធ សាសនា សំណួរ ទី 2 so Buddhism is just a philosophy តើ ពុទ្ធ សាសនា ជា ទស្សនវិជ្ជា ដែរ ឬ ទេ để con review ឡើង វិញ review ក្នុង អត្ថបទ នេះ សម្លាយ ខ្លីៗ មាន ស្រាប់ who was the Buddha តើ អង្គ ជា តើ ព្រះពុទ្ធ ជា នរណា ហើយ តើ មក if he was only called Buddha after he had this profound realization that sorry what was his name before that តើ មុន ពេល ដែល ព្រះអង្គ ទ្រង់ បាន ត្រាស់ ដឹង ព្រះអង្គ ព្រះនាម អី ព្រះអង្គ ព្រះនាម អី ព្រះនាម អី បង ដឹង ទេ សទ្ធត្ថកុត្តមៈ ហ្នឹង ណា and wasn't it irresponsible for the Buddha to walk out on his wife and child តើ វា មិន មែន ជា ការ ទទួល ខុស ត្រូវ ឬ ទេ ពេល ដែល ព្រះ សទ្ធត្ថ ចាក់ ចេញ ពី ព្រះ បរមរាជវាំង ទុក អគ្គមហេសី និង បុត្រា ឲ្យ នៅ កណ្ដែក កណ្ដោញ កណ្ដែក កណ្ដោញ កណ្ដែក នេះ ថា ម៉េច នៅ កណ្ដែក នៅ កណ្ដោញ បាក់ ថា ដល់ នៅ ម្នាក់ ឯង ឯកា ណា កំសត់ អូខេ ហើយ ទៅ មក ទៀត if the Buddha is that how can he help us បាន ន័យ ថា ព្រះ សម្មាសម្ពុទ្ធ ព្រះអង្គ ទ្រង់ បរិនិព្វាន ទៅ ហើយ តើ ព្រះអង្គ អាច ជួយ យើង បាន ដោយ របៀប ណា ហើយ បន្ទាប់ មក ទៀត was the Buddha a god តើ ព្រះ សម្មាសម្ពុទ្ធ ជា ព្រះ អាទិទេព ដែរ ឬ ទេ កណា ហើយ បន្ទាប់ ទៀត if the Buddha is not a god why do people worship him បើសិន ណា បើ ព្រះ សម្មាសម្ពុទ្ធ មិន មែន ជា ព្រះ អាទិទេព ទេ ហេតុ អ្វី ក៏ មនុស្ស មនី ទាំង អស់ គោរព បដិបត្តិ ព្រះអង្គ កណា ហើយ បន្ទាប់ មក ទៀត សំណួរ ថា ម៉េច but I have heard people say that Buddhists worship idol ប៉ុន្តែ ខ្ញុំ បាន ឮ ថា ពុទ្ធ បរិស័ទ មនុស្ស មនី ទាំង អស់ ហ្នឹង គឺ គោរព រូប សំណាក កណា ហើយ បាន ចម្លើយ ថា ម៉េច យើង រៀន ណា ណាម សម័យ យើង រៀន why do people do all kinds of strange things in Buddhist temple ហេតុ អី ក៏ មាន មនុស្ស មនី ជា ច្រើន ធ្វើ រឿង រ៉ាវ ដែល ចម្លែក នៅ តាម វត្ត អារាម អី ចឹង ណា ហេតុ អី ចឹង សម័យ យើង រៀន ណា ឌីកូន ណា ថ្ងៃ នេះ យើង រៀន គណៈ គិត ថា ប្រហែល ជា 2 សំណួរ អាច ទៅ បាន is there a Buddhist equivalent to equivalent of Christmas ណា យើង កត់ តិច ទៅ is ឌីកូន spell កណា មើល ឲ្យកណា តិច មក is អី ឌីកូន is there ណា is there a Buddhist អី ឌីកូន equivalent right UI equivalent of Christmas ឌីកូន Christmas ណា Christmas នេះតែមិនឌីកូន Christmas Philip could you please come and read out okay new question ចឹង សំណួរ មាន 2 ឌីកូន is there a Buddhist equivalent of Christmas and then កណា ចង់ That's the question yeah the question and
is there if Buddhism is so good why are some Buddhist country poor នេះអានេះល្អដែរទេគុណហើយគេតែងតែសួរទៀតណាទេគុណសួររហូតដែរជាពិសេសបញ្ញវន្តខ្លះអ្នកខ្លះដែលមិនជ្រះថ្លាគេសួរថា if Buddhism is so good you know so good ណា Why are some if Buddhism is so good why អីទេគុណ why are ណា some Buddhist ណាទេគុណអសរកណាទេគុណមើលដាច់ទេអង់គ្លេសមើលអត់ដាច់ទេណោះមើលអត់ដាច់ទេប៉ិនអានកើតនោះល្អណាស់ទេគុណមើលអត់ដាច់ទេអានកើត Why are some people Buddhist អីគេ Why are some Buddhist country poor ណាទេគុណអត់ដាច់ទេណាអូអសរកណានេះឡើងទៅលើណាល្អដែរឡើងទៅលើហ្នឹងគឺបានន័យថាទៅមុខហើយបើចូលក្រោមបានអូខេអញ្ចឹងសំណួរមាន2អញ្ចឹងកណាគេថារាត្រីយប់ថ្ងៃទី14មិថុនា2018 so we will study these two questions Okay. So is there a Buddhist equivalent of Christmas តើមានពិធីអីក្នុងពុទ្ធសាសនាដែលស្មើនឹងChristmas ហ្នឹងណាពិធីក្នុងសាសនា Christmas ដែរទេ if នៅសំណួរមួយទៀតគេសួរថា if Buddhism is so good why are some Buddhist countries poor គឺណាបើសិនណាបើពុទ្ធសាសនានឹងល្អដល់ម្លឹងចង់និយាយចឹងល្អមែនទេណាល្អម្លឹងចុះយើងថាល្អមែនទេណាពុទ្ធសាសនា So why are some Buddhist country poor ហេតុអីក៏ប្រទេសពុទ្ធសាសនាមួយចំនួនក៏ក្រីក្រលំបាកតោកយ៉ាអីដល់ម្លឹង Philip okay could you please read out yeah I think these two questions Okay. I often wonder why the Venerable Hak Sienghai has me reading. Although I'm a native speaker, I think he speaks with much more clarity. But here we go. No, really, because I think you've done very well. This one. Question. Why is there? Are we going to repeat? Yeah. They Okay. will repeat. Okay. Are you ready? Yes. Moi, di, bai. Okay. Question. Why is there a Buddhist equivalent of Christmas? Answer. According to tradition, Prince Siddhartha, Prince Siddhartha was born, became the Buddha, and passed away on the full moon, day of Visakha, the second month of the Indian year, which corresponds to April, May of the Western calendar. On that day, Buddhists in all lands celebrate these events by visiting temples, participating in various ceremonies, or perhaps spending the day meditating. Question. If Buddhism is so good, why are some Buddhist countries poor? Answer. If by poor you mean economically poor, then it is true that some Buddhist countries are poor. But if by poor you mean a poor quality of life, then perhaps some Buddhist countries
are quite rich. America, for example, is an economically rich and powerful country. But the crime rate is one of the highest in the world. Millions of elderly people are neglected by their children and die of loneliness in old people's homes. Domestic violence, child abuse, addiction are major problems. And 1 in 3 marriages end in divorce. Rich in terms of money, but perhaps poor in terms of the quality of life. Now, if you look at some traditional Buddhist countries, you find a very different situation. Parents are honored and respected by their children. The crime rate are relatively low. Divorce and suicide are rare. And traditional values like gentleness, generosity, hospitality to strangers, tolerance, and respect for others are still strong. Economically backward, but perhaps a higher quality of life than a country like America. However, even if we judge Buddhist countries in terms of economics alone, one of the wealthiest and most economically dynamic countries in the world today is Japan, where a good percentage of the population call themselves Buddhist. Excellent. Outstanding. Outstanding. That was a very good lesson. Yeah, very good lesson today. Thank you. Yeah, thank you. You got sweat, Philip. You got sweat. I'm perspiring. Perspiring. Yeah. Perspiring. You know perspiring? Perspiring. Yeah, perspiration. Bạch như thì cột bạch như à nè. Bọt tê thôi anh thích bạch như dưỡng có bạch như. Okay, thank you Philip. Thank you so much. Thì con bà hay nói an a pronoun a big clear clone ai nâng an tam quạt mình chỉ hay mà tới ok ta bên đất mơm đón tiết ai nâng dương bỏ prái bị vô tem đó. Is there a Buddhist equivalent of Christmas? Now, according to tradition, Prince Siddhartha was born, became the Buddha, and passed away on the full moon day of Vesak, the second month of Indian year, which corresponds to April-May of the Western calendar. On that day, Buddhists in all lands celebrate this event by visiting temples, participating in various ceremony, right, Philip? Ceremony or ceremony? Ceremony. Or perhaps spending the day meditating. ខ្លីទេគុណយើងណាសំណួរដែលថាតើមានពិធីក្នុងសាសនាដែលស្មើនឹង
Christmas អត់ដូចកូន Christmas យល់ទាំងអស់នេះណា Christmas បន Christmas ហ៎បន Christmas គេធ្វើអីខ្លះដូចកូនទិញនំប៉ាវណាទិញនំប៉ាវបន Christmas យើងដឹងហើយជារៀងរាល់ឆ្នាំចុងណាច់ឆ្នាំអីហ្នឹងគឺគេមានរៀបពិធី Christmas អីណាដូចកូនមានអីមានតាសមោមដើរចែកស្ករចែកអីណាគេណា Santa Claus អីហ្នឹងហើយទៅមក New Year របស់គេហ្នឹងគឺអញ្ចឹងបានថាខ្មែរយើងទទួលវប្បធម៌មិនតែខ្មែរទេដូចកូនព្រោះសម័យនេះសម័យអីគេហៅអី globalization ណា globalization ហ្នឹង club ណាអានេះជីកណាណាដូចកូនណា globalization ណា globalization ហ្នឹងគឺសកលភាវូបនីយកម្មសកលភាវូបនីយកម្មបានន័យថាវាចរន្តគ្នាទៅវិញទៅមកណាវប្បធម៌គ្រប់ប្រទេសអីទាំងអស់ណាកូនចាស់ណាយល់ទេណា globalization មានអីឆ្ងល់ទេកូនឆ្ងល់អីសួរអញ្ចឹងខ្មែរយើងក៏ទទួលឥទ្ធិពលដែរប៉ុន្តែគ្រាន់តែផ្ដែផ្ដាំអញ្ចឹងការដែលយើងទទួលវប្បធម៌របស់គេគ្រាន់តែឲ្យមានស្មារតីហើយមួយទៀតឲ្យស្គាល់ថាអ្វីទៅជារបស់ខ្លួនឯងឲ្យច្បាស់សិនកុំទទួលយកទាំងងងឹតងល់ហ្នឹងមិនប្រសើរសោះឡើយណាទេកូនណាអូខេយើងបកប្រែបន្តិចទៅ according to tradition បានន័យថាម៉េចទេកូន according to tradition យោងទៅតាមគេណា according to ដល់យោងទៅតាម according to តែគុណមើលណាបើតាមបើយោងទៅលើ according to ណា according to ណាបើយោងទៅលើណាបើយោងទៅលើអីដែលគុណទៅលើស្អីមួយអញ្ចឹងណាដូចកន្លែងនេះយើងថា according to tradition បើយោងទៅលើប្រពៃណីណា tradition according to បើយោងទៅលើហ្នឹងណា Prince Siddhartha was born បានន័យថាម៉េចណាព្រះអង្គម្ចាស់សិទ្ធត្ថបានប្រសូត became the Buddha and passed away on the full moon day of Vesak ណាដេគុណអញ្ចឹងថ្ងៃវិសាខបូជាយើងប្រារព្ធឡើងក្នុងហេតុព្រឹត្តិការណ៍ប្រមាណប្រការដេគុណធំណា when Siddhartha was born and became a Buddha and then passing away so we always celebrate Vesak day ការប្រារព្ធវិសាខបូជានេះដេគុណគឺធ្វើទូទាំងពិភពលោក worldwide ហើយដោយកាលណាកូនចាស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គ្នាបានដឹងថាអង្គការសហប្រជាជាតិបាន officially recognize ណាដែលកូនបានទទួលស្គាល់ជាផ្លូវការនៅថ្ងៃវិសាខបូជានេះជា international day for សម្រាប់គេទាំងអស់គ្នាណាគឺថ្ងៃឈប់សម្រាកហើយជាថ្ងៃសន្តិភាពដែលគេប្រារព្ធដើម្បីរំលឹកដល់គុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាប្រហែលជាគុណចាស់បានឃើញកណាផ្សាយបន្តផ្ទាល់ពីញូវយ៉កការវិសាខបូជាកណាអត់ទាន់បានកាត់ណាឃើញតាមវិទ្យុមែនទេគុណអូកណាឃើញតាមវិទ្យុក៏យើងផ្សាយបន្តក្នុងខេត្តបាត់ដំបងដែរណាលឺទៀតអូដេកគុណមែនតែនលឺទាំងអស់យើងផ្សាយចូល page ហើយផ្សាយចេញចូលណាដេកូនស្ដាប់ពីវិទ្យុទៀតអូអស់ទោះហើយកណាពោះអង្គការយើងមានវិទ្យុពធណាសំឡេងពធដេកូនផ្សាយពីម៉ោង 4 ព្រឹករហូតដល់ម៉ោង 11 យប់អញ្ចឹងពេលខ្លះគឺយើងផ្សាយការផ្សាយបន្តផ្ទាល់ព្រឹត្តិការណ៍នានាអីគឺផ្សាយបន្តផ្ទាល់អញ្ចឹងញាតិញោមខ្លះគាត់អត់មាន Facebook ដេកូនគាត់ស្ដាប់តាមវិទ្យុយើងហ្នឹងឮដែរតើដឹងដែរតើកណាហ្នឹងហើយចាំមើលកណាកាត់អត់ទាន់បានកាត់អស់ហ៎អញ្ចឹងគឺយើងគួរតែមានមោទនភាពដែរណាដេកូនគេចង់និយាយថាតើពិធីក្នុងពុទ្ធសាសនាដែលលក្ខណៈដូចសាសនាគ្រិស្តគឺចង់និយាយថាសាសនាគ្រិស្តគឺគេឈប់ថ្ងៃ Christmas ហើយចូលឆ្នាំសកលអីណាដេកូនណាអញ្ចឹងបានខ្មែរខ្លះយើងយល់ច្រឡំ Christmas ណាហើយនឹង Happy New Year ចូលឆ្នាំនេះដូចឆ្នាំ2018នេះឆ្នាំណាគេនេះណាឆ្នាំ Jesus Christ ហ្មងណាគឺឆ្នាំរបស់ព្រះជាម្ចាស់យេស៊ូដល់ពេលយើងមែនទេនេះនៅខាងលើអ្នកយើងណាពុទ្ធសករាជ 2562 ហើយយើងក៏មានមោទនភាពដែរដែលរដ្ឋាភិបាលឆ្នាំនេះដេកូនគឺរាល់លិខិតបន្ទាត់ឋាននានាទាំងអស់គឺត្រូវតែសរសេរពុទ្ធសករាជណាពុទ្ធសករាជមុនណាដេកូនណាពុទ្ធសករាជឧទាហរណ៍ថាថ្ងៃប្រហែលកើតអីចឹងមកណាក្នុងលិខិតរដ្ឋបាលហើយនៅតាមកន្លែងធ្វើការងារត្រូវដាក់ជាតិសាសនាព្រះមហាក្សត្រនេះល្អតើដេកូនល្អ
nâng ở thưa chẳng máu hay mình trăm từ thưa cho rút phiệp thế oi ấy thì còn oi kệ đi ra ca prop prết bạn để bật phong anh nó bà sa thay là mong phần buôn bốn dân khơi bằng hai ở khơi ở đăng ở do sân rồi nâng bạn để bật tòm cái này chẳng này nè according to tradition bà dùng tờ tam ấy thì còn bà dùng tờ tam và bà thua Prince was born ព្រះរាជកុមារសិទ្ធត្ថបានប្រសូត was born ប្រសូតណាទីគុណណាប្រសូតហើយឯមួយទៀត became the Buddha បានត្រាស់ដឹងជាព្រះពុទ្ធប្រើពាក្យ became a Buddha ក៏បានឬក៏អីទៀតទីគុណ attain enlightenment ណាបានត្រាស់ដឹងហើយ pass away ហ្នឹងគឺបរិនិព្វានណាបរិនិព្វាន pass away ណា pass away នេះដាក់ទៅជាអតីតកាល pass away បរិនិព្វានណាណាបរិនិព្វានស្គាត់ហ្នឹងណា on the full moon day ទីគុណ full moon day បានន័យថាម៉េច the full moon day no very good ថ្ងៃពេញបរមី the full moon day ណា the full ពេញ full moon ប្រច័នពេញវងណាទីគុណបរមីសេម៉េចបរមីសេចឹងណាទីគុណណាបរមីពេញយើងអានថាបរមីពេញបរមីប៉ុន្តែរហ្នឹងគឺរបាតយើងអានបរមីពេញបរមីណាទីកូនឃើញដែរឬក៏តូចពេកដឹងញាតិញោមមើលច្បាស់ The full moon day ណាថ្ងៃពេញបរមីហ្នឹងហើយថ្ងៃពេញបរមីសេខ្លួនឯងណាថ្ងៃពេញបរមីថ្ងៃពេញបរមីខែវិសា The second month of Indian year ថ្ងៃសំទោសម៉ាន់បានន័យថាម៉េចម៉ាន់ second month ខែទី2ឆ្នាំរបស់ឥណ្ឌាទេគុណ Indian year ហ្នឹង which correspond to April May of Western calendar ដែល correspond បានន័យថាម៉េចទេគុណ corresponding អ្នកដែលឆ្លើយឆ្លងបើ correspondent អ្នកឆ្លើយឆ្លងសារព័ត៌មានគេហៅ correspondent ណាក្នុងន័យនេះគឺចង់និយាយថា correspond to April May of Western calendar ចង់និយាយថាអាចស្របគ្នានឹងខែទីគុណ April ខែមេសា May ខែឧសភាកណាប្រកដីទិនខាងលោកខាងលិច Western calendar បានន័យថាលោកខាងលិច Then on that day Buddhists in all lands celebrate this event by visiting temples ក្នុងថ្ងៃដ៏ពិសេសហ្នឹងគឺថាពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់កន្លែងឡែនបានន័យថាម៉េចទេគុណឡែនដីចង់និយាយថាពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់ទិសទីចង់និយាយចឹងគ្រប់ទិសទីណាគ្រប់ទិសទី celebrate this event ប្រពនៅពិធីនេះដោយ visiting temple ទៅថ្វាយអង្គមតាមវត្តនិងទស្សនកិច្ច visiting បាទយើងប្រែក្នុងន័យថាទៅថ្វាយអង្គមទៅធ្វើបុណ្យនៅវត្តហើយ participate បានន័យថាម៉េចទេគុណ participate ណាចូលរួម various ceremony ទីបនផ្សេងកណ្ដាលលុបទីគុណ various ណា various ថ្ងៃមុនកណ្ដាលគាត់ឲ្យអីគេទីគុណ various ដើមផ្សេង this is Philip how to pronounce this one ceremony right yeah ceremonies right ceremony various ceremonies yeah various ceremony បានន័យថាពិធីផ្សេងឬបុណ្យផ្សេងណាពិធីផ្សេង yes ceremony sorry various more than one ceremonies ណាតើនេះកូនតើនេះណាអូថ្នាក់យើងគឺថារៀងលះដៃលះជើងថាផ្នែកលះច្បោះលះច្បោះថាផ្នែកលះដៃច្រឡំលះទាំងអស់ហ្នឹងកូនលះបើមិនលះគាត់អត់តន់ទេអត់តន់ various ceremony perhaps spending the day meditating perhaps បានន័យថាម៉េចទេកូន perhaps គឺថាប្រហែលដើម្បី perhaps គេថាប្រហែលណា
cái này con tông cả an á miền tông đi miền tông Philippines đi và đi bro mà đi đi Sri Lanka ấy này con perhaps spending ban này tao mày rồi con spending the day meditating ban này thằng coi thua samadhi đó nè meditation samadhi nè spending the day meditating chùm nay pel nó chùm nay còn dạy pel ngày nó một ngày cả professor cả bộ chia nó cái thua ấy class nè chẳng spending the day meditating chùm nay một pel một ngày nó thơ samadhi tại mà đó cái này chẳng đây nó tam toàn đấy nè cái trong dạy cả bộ chia cứ trongศาสนา cứ cái miền Christmas ấy nó nè để còn bàn tay trong Phật ศาสนา chlong năm á để còn chlong năm nó cứ rồi cả prop lệ cái nạm bẹp nướng miền ta vì xã Campuchia như thế cái này vì xã Campuchiaแล้วដល់សំណួរដែលរៀងក្តៅបន្តិចណាសំណួរហើយគណៈគិតថាសំណួរនេះល្អមែនទែនហើយចម្លើយក៏ល្អទៀតចម្លើយល្អសំណួរល្អហ្មង If Buddhism so good why are some Buddhist country poor ណាប្រសិនណាបើពុទ្ធសាសនាល្អដល់ម្លឹងហេតុអ្វីក៏ប្រទេសពុទ្ធសាសនាមួយចំនួនក្រីក្រម្លេះកណាភួរបានន័យថាម៉េចទេគុណភួរក្រហ្នឹងហើយ If by poor you mean economically poor you know economically កណាឥឡូវគេឲ្យនិយមន័យល្អនេះគុណ if poor if by poor mean បានន័យថាម៉េចទៅនិយមន័យណាគេណា economically Philip could you pronounce this one economically poor គេណាបានន័យថា by the poor means economically poor បើយើងឲ្យនិយមន័យពាក្យថាក្រីក្រណាក្រីក្របែបអីបែបសេដ្ឋកិច្ចកណាអានេះគឺដើរតួជា adverb ណា modify ឲ្យ poor ហ្នឹងណាកណាបើសិនណាបើយើងឲ្យនិយមន័យពាក្យថា poor ហ្នឹងលក្ខណៈ economically poor ឥឡូវគេនិយាយណាទីគុណ then it is true that some Buddhist country are poor អញ្ចឹងគឺវាត្រឹមត្រូវហើយបើឲ្យនិយមន័យពាក្យថា poor នេះក្នុងន័យត្រឹមតែផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចទីគុណយល់ពាក្យថាសេដ្ឋកិច្ចហើយនៅទីគុណ economic សេដ្ឋកិច្ចណាការងារដល់ភាសាកិច្ចការដល់ភាសាកិច្ចការងារដែលចម្រើនធ្វើឲ្យប្រទេសរីកចម្រើនសេដ្ឋកិច្ចល្អលូតលាស់និយាយទៅមកនៅតែលូតលាស់ទៅចម្រើនរស់រៀនមានបានរុងរឿងនិយាយពីគុណពាក្យថាភាសាល្អមិនលំបាកណាទីគុណមិនលំបាកវេទនាយើងនៅលំបាកវេទនាហ្នឹងហៅថាក្រហើយណាIf by poor you mean economically poor បើសិនណាបើនេះ poor ណាក្រីក្រហ្នឹងយើងឲ្យនិយមន័យត្រឹមតែផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចអញ្ចឹង it is true that some Buddhist country are poor អញ្ចឹងវាពិតប្រាកដប្រទេសពុទ្ធសាសនាខ្លះណាមិនទាំងអស់ណាគេថាណាសាំទេគុណសាំបានន័យថាមួយចំនួនយល់ទេណា some Buddhist country are poor ឃើញទេគុណយល់ទេគុណអានេះឥឡូវគេទៀតគេវែកញែករវាងពាក្យថា poor បែប economically ហើយ poor បែបអីគេចាំមើលមកទៀតព្រោះ but if by poor you mean a poor quality of life very good I think this one you should remember and memorize it and how to say like take in our mind as a answer for someone that raised up this question, right, Philip? I think you got the answer. Yeah, me too. It's very good answer. Chẳng mình địch con kỳ dễ na, bởi dân bà dương dễ tập phua con ông bẹp sẽ để cạnh nước bật tê can phô sát ná comment. À lo dương kỳ dễ một vẹn mùi tiết. If by phua đã đáy chẳng địch con cái này lực thực chất ở địch con tình tình rừng ở chám. If by phua cái này by phua ấy thì còn if by poor you mean bạn ấy than để ao dùng mình đấy you mean ấy mean a poor quality of life very good the poor quality cái này sẽ bạn nó vậy
quality of life if by poor person ពាក្យថា poor ក្រីក្រនេះអ្នកឲ្យនិយមន័យថា poor quality of life បានន័យថាម៉េចទេគុណអានេះបានន័យថាម៉េចទៅ poor ក្រីក្រចង់និយាយថាខ្វះខាតក្រីក្រផ្នែក quality បានន័យថាម៉េចទេគុណគុណភាពនៃជីវិតនៃ quality of life គុណភាពជីវិតណាបើ quantity បានន័យថាបរិមាណគេអត់ចង់បាន quantity ទេគេចង់បាន quality ហ្នឹងគឺគុណភាពកណាគុណភាពណារីគុណភាពនេះល្អជីវិតមានគុណភាពគឺរបស់ដែលប្រើបានមិនអញ្ចឹងរីគុណបើរីគុណពាក្យហ្នឹងគេនិយាយរហូតហ្នឹងគុណភាពរបស់ណាដែលมันមានគុណភាពរបស់នោះយ៉ាងម៉េចប្រើបានយូរទេមិនរបស់ចិនមិនចឹងទេគុណរបស់ចិនគុណភាពមិនវាមានដែរទេគុណមានល្អមានមិនល្អអញ្ចឹងដែរណាពិតទេគុណចង់បានល្អជាវល្អដល់អាថ្លៃរបស់ប្រែនណែបើតាមសល្អក៏ធម្មតាទៅតាមតម្លៃណាគុណអញ្ចឹងល្អណាស់ទេគុណកន្លែងនេះ a poor quality of life បានន័យថាអានេះកងភួរបានន័យថាកង្វះឬខ្វះខាតក្រីក្រអំពីគុណភាពនៃជីវិតណាឥឡូវគេនិយាយទៅមកទៀត then perhaps some Buddhist country are quite rich ឃើញទេគុណ very good then perhaps some Buddhist country are quite rich បើនិយាយក្នុងសេដ្ឋកិច្ចផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចគេនិយាយថាប្រទេសពុទ្ធសាសនាមួយចំនួនក្រីក្រប៉ុន្តែបើគេនិយាយអំពីពាក្យថាភួរនេះណាក្រីក្រនេះនិយាយអំពីគុណភាពនៃជីវិតប្រហែលជាប្រទេសដែលកាន់ពុទ្ធសាសនាជាច្រើនក្នុងโลกនេះគឺ quite rich ដូចគុណ quite rich បានន័យថាម៉េចណាមានស្ដុកស្ដំទាក់ទងនឹង quality of life ណាដូចគុណភាពជីវិតណាគឺ very quite rich มันសំដៅលើទ្រព្យសម្បត្តិទេដែលសំដៅទ្រព្យសម្បត្តិគឺនិយាយពីរឿង economically poor គេដែលគេនិយាយ poor ណា poor ក្រីក្រផ្នែកសេដ្ឋកិច្ចអាហ្នឹងប្រហែលជាក្រីក្រមែនប៉ុន្តែបើនិយាយថាបើឲ្យវាក្រីក្រផ្នែកគុណធម៌សេចក្តីល្អគុណភាពជីវិតប្រទេសពុទ្ធសាសនាមួយចំនួនគឺល្អនេះគាត់ចាំកណាបញ្យលទៅមុខទៀតណាល្អមែនទេណាដូចជាលើកឧទាហរណ៍ប្រទេសប៊ូតាន់ប្រទេសអីទេគុណប្រទេសប៊ូតាន់គេអត់គិតសំដៅទៅលើសម្ភារៈអីណាទេតាមពិតកណាត្រូវទៅប្រជុំនៅប៊ូតាន់កាលកណាទៅអាមេរិកនេះណាឈ្មោះអីគេបញ្ជូនទៅបានលើទៅអាមេរិកបាទតាមពិតត្រូវទៅប៊ូតាន់កណាបានទៅប៊ូតាន់សោះស្ដាយអូយស្ដាយប៊ូតាន់ប្រទេសល្អមែនទេណាទេគុណជាប់នៅភ្នំហេមពៀនស្គាល់ទេគុណប៊ូតាន់ប្រទេសកាន់ពុទ្ធសាសនាណាស្ដេចប៊ូតាន់កាន់ពុទ្ធសាសនាគេអត់គិតរឿងសេដ្ឋកិច្ចជាចម្បងទេគេគិតពីរឿង happiness ណាហើយជាប្រទេសលើโลกតែមួយគាត់ដែលផ្ដោតសំខាន់ GDP គេអត់គិតពីរឿង GDP អាចអីផលអីទេគុណផលចំណេញក្នុងស្រុកទំនិញផលសរុបលទ្ធផលក្នុងស្រុកថាកើនឡើងសេដ្ឋកិច្ចកើនឡើងគេអត់គិតពីរឿង happiness មកប្រទេសហ្នឹងល្អមែនទេឯគុណ search good call ឬថាគុណចង់ដឹងគេហៅ Buddhan អូខេឥឡូវទៅមកទៀតណាចាំមើលនេះគុណអត្ថបទនេះវាយអាមេរិកដល់កណាវាយអាមេរិកហ្វីលីបនៅនេះដឹងហ្វីលីប they take example regarding US America this great country but not really great in terms of quality of life yeah នេះគុណប្រូមែនទេ African American his quality of life in the 1960s when he wasn't allowed to use public bathrooms for white that he couldn't go to school he couldn't do this or that is that a quality of life no right ask the millions of people who are addicted on drugs is that a good quality of life not ask how many people are committing suicide because they could you come here please if you want okay ឲ្យហ្វីលីបនិយាយពីរឿងស្ថានភាពនៅអាមេរិកគាត់កើតនៅអាមេរិកទេកើតនៅអាមេរិកណាឲ្យគាត់និយាយតិច okay you come here Philip you want to that's okay
Okay, come. Just maybe you add up some information about America. I mean the between the great country, because most of the people regard America as a great country. Yeah. I mean very great in economic. Okay. Damong bạn đã được còn nấu ấy. Just what you said, just a little. Yeah. So. Yeah, no, it was a very good passage today. The question, on quality of life and rich and poor, and the definition of a poor or a rich quality of life. Yeah. A lot of people look at America. It is probably the wealthiest country in the entire world, right, economically. But is that wealth translated into happiness and peace and social harmony? My experience is, unfortunately, it may be rich in terms of economics, but it's struggling, it's suffering in terms of quality of life. Many people are addicted to drugs, millions of people addicted to drugs. Millions of people, there's always a shooting in the schoolhouses where people are shooting each other. Yeah. The crime rate is increasing. That's not a quality of life that one would label as a rich country should have, with all the resources they have available. In the 1960s and even today, there is extremely high levels of discrimination against certain cultures. So there's cultural violence. That is, certain races like blacks or Hispanics or Native Indians are subject to abuses that wouldn't demonstrate a good high quality of life. Did you know not more than a few decades ago, black people were not allowed to go to certain bathrooms? It was only for white people. They couldn't go on the buses with the white people. They weren't even allowed to go to the same schools because they were black. Is that a good quality of life? No. So, I mean, America is a beautiful country. There's a lot of good things, but it's not always a good measurement of good quality of life. And it's economic. Just because you're economically rich doesn't make your quality of life any better than a poor economic country like Cambodia, for example, which has less resources. But maybe your life is a higher quality than America, right? So there's an epidemic in America where the suicide rate is increasing. You know suicide? Yeah. When you take your own life, you kill yourself, and that's a form of mental depression. It's a psychological ailment, I would say. It's a disease, and a lot of that has to do with poor quality of life, right? Yeah, good. Thank you. Yeah. Thank you. And these are rich people that are killing themselves. Yeah. This Anthony Bourdain just killed himself. 61 years old, a millionaire, multi-millionaire, had all kinds of. Everybody said, "Wow, what a beautiful life you have," but it wasn't. Yeah, but he wasn't. Suicide. Right. Yeah. So. Good, thank you. Very great. Very great. Để con sắp ban từng ở hết mình. Ban từng ở cái nào sắp ban từng ở. Sắp ban từng ở. Đây vô mình phải thật từng ở đây đó. Ấy lò để nó salad nó sẽ dừng. Đạp ban từng ở. Mình đang thấy rừng vô là cả vô là dùng ban từng ở nè. Để con làm bếp quạt con có ai cập hiệp chẳng đái để con chẳng dễ tha.ประเทศอเมริกជានេះក្រាញនិយាយបកប្រែតាមគាត់មិនមែនគេណាទៅវាយប្រហារអាមេរិកទេណាអាមេរិកគាត់អាមេរិកខ្លួនគាត់ផ្ទាល់គាត់និយាយព្រោះគាត់ចិញ្ចឹមអាមេរិកហើយក្នុងសភៅនេះក៏គេនិយាយដែរព្រោះពិភពលោកគេគិតថាអាមេរិកជាមហាអំណាចសេដ្ឋកិច្ចណាទេគុណមហាអំណាចពិភពលោកហើយទៅពេលសង្គ្រាមលោកលើកទី2មកប៉ុន្តែបើលក្ខណៈជាសេដ្ឋកិច្ចអាចរីកចម្រើនចឹងមែនបើ quality of life មិនប្រកបទេដោយគាត់លើកឧទាហរណ៍ខ្លះអ្នកខ្លះមានដល់ណាដល់ណីប៉ុន្តែនៅសម្រាប់ខ្លួនហើយមួយទៀតបញ្ហាសង្គមដូចគុណដោយប្រមាណខែមុនសម្រាប់
xâm lạp vô cầm lưng bánh xa hở thì con nó thằng nào nô ná nó plate bà đây nè nó mấy bạn nâng nô rọt nè mà cái nào plate cái nào thôi nhé cái nào là bánh nhiều cho nó tạm nè miền rừng ra chỉ ra được cần lực lần mấy nhà lâu dương tàu bột pel tầm 1 tiền á đây con on nhé on tam toàn đấy làm sao đấy nè cái này ngó rùa nè người if by poor you mean economically poor person na by cây phiệp cây cỏ dương sầm đào từ lực này sự cách then it is true việcเป็ด na tha ប្រទេសមួយចំនួនគឺក្រីក្រប្រទេសពុទ្ធសាសនាមួយចំនួនគឺក្រីក្រពិតប្រាកដមែន but if by poor you mean poor quality of life person na បើពាក្យថា poor នេះណាក្រីក្រហ្នឹងអ្នកនិយាយអំពី poor quality of life ក្រីក្រពីគុណភាពនៃជីវិតហ្នឹងគឺ then perhaps somebody's country are quite rich មើលទៅប្រហែលជាប្រទេសកាន់ពុទ្ធសាសនាមួយចំនួនគឺថាមានបានជាងប្រទេសនឹងទៅទៀតណាតើតើនឹង quality of life ហើយ America គេដាក់សរសេរណា America អាមេរិក for example ជាឧទាហរណ៍ is an economically rich គឺថា rich ចម្រើនខ្លាំងណាស់ផ្នែកសេដ្ឋកិច្ច and powerful country បានន័យថាជាប្រទេសមហាអំណាច powerful country នេះគាត់យល់ហើយណា powerful powerful power បានន័យថាម៉េច power អំណាចណា powerful ដែលកណា powerful អរេ powerful មួយអានេះ powerful បានន័យជាឯកទេសវិញនេះគាត់ powerful កណា powerful country ប្រទេសដែលប្រទេសមហាអំណាច but the crime rate is one of the highest in the world មើលដូចគុណអានេះតាមឯកសាររបស់គេមិនមែនយើងអ្នកថាទេណាកំពុងតែសម្ពួងអាមេរិកខាងប៉ុន្តែណា crime នេះថាម៉េចដូចគុណ crime អក្រិតកម្ម crime ណាអំពើអក្រិតកម្មណា crime rate ហ្នឹងបានន័យថាអក្រិតកម្មភាគរយនៃអក្រិតកម្មដូចគុណ rate ហ្នឹងភាគរយឬអត្រាភាគរយនៃអំពើអក្រិតកម្មហ្នឹងគឺ is one of the highest in the world គឺស្ថិតនៅក្នុងចំណោមប្រទេសជាច្រើនដែលមានហៅថាអត្រាខ្ពស់បំផុតលើពិភពលោកផ្នែកអក្រិតកម្មទេគុណអក្រិតកម្មប្រទេសអក្រិតកម្មបានន័យថាម៉េចអក្រិតកម្មអំពើដកអក្រិតដោយការឆក់ប្លន់កាប់សម្លាប់គ្នាបាញ់គ្នាអីហ្នឹងគេហៅអក្រិតកម្មណាទេគុណណា Millions of elderly people are neglected by their children ទេគុណបានន័យថាម៉េចទៅន័យថាមនុស្សចាស់ជរារាប់លានអ្នកត្រូវបានឬថាមិនទទួលការអើពើពីកូនចៅទេវាខុសគ្នាពីប្រទេសអាស៊ី neglect បានន័យថាម៉េចទេគុណ neglected បានន័យថាមិនអើពើទេគុណ neglect ណាមិនអើពើ by their children is it correct Philip I pronounce it neglect yeah neglect and die of loneliness in old people's home ហើយបានស្លាប់ម្នាក់ឯងស្លាប់យ៉ាងកំសត់ឯកោម្នាក់ឯងនៅផ្ទះឬក៏នៅអាមេរិកនៅផ្ទះដែលគេថែរក្សាមនុស្សចាស់គេហៅថានេះ people's home អានេះគេដាក់ the old people's home បានន័យថាផ្ទះសម្រាប់មនុស្សចាស់រស់នៅគេណានេះសិតតែរឿងបញ្ហានៅអាមេរិកដូចคนនៅអាមេរិកខ្លះស្លាប់នៅផ្ទះហើយអត់ដឹងគេអត់ដឹងដូចคนស្លាប់នេះឯងនៅផ្ទះទៅដូចថាបាត់យូរពេកទៅគេទៅមើលអីចឹងណាគេទៅមើលទៅគោះទ្វារទៅអីស្លាប់នៅផ្ទះឯងសតណាសតមិនប្រកាសថាប្រទេសគេរីកចម្រើនគេស្រួលស្នុកសុខស្រួលទេហើយមួយទៀតគុណធម៌ជីវិតអីក៏មិនសូវសម្បូរដែរតាមពិតវាមានលក្ខខណ្ឌខ្លះដែរគុណលក្ខខណ្ឌខ្លះក៏ល្អអញ្ចឹងទៅគឺណា domestic violence បានន័យថាម៉េចទេគុណ domestic violence អំពើហិង្សាមានអំពើហិង្សាក្នុងស្រុកអំពើហិង្សាក្នុងគ្រួសារ domestic violence ណាគេណាអំពើហិង្សាក្នុងស្រុកក្នុងគ្រួសារ
men cái nong sọc ấy domestic cái nong sọc ấy pan này cái nong này nó cứ men family violence này domestic violence tham bơ hơn xa cái nong cua xa nó để con đỏ men ở đây domestic violence domestic violence nè ông pơ hơn xa cái nong cua xa ông pơ hơn xa đây con hơn xa đấy sơ xe bài tử sẽ đưa vào sợ cái nào very good sợ á nè tôi sẽ nói cái trâu để cho bác phong mình sẽ xe horse ngồi anh nước ạch trâu vậy nhé nè nè mi hal hả ấy anh nó mi hal mi hal trâu ta hal à ông pơ hăng xa anh ấy hát ai có kia mình sẽ sợ cái nào pro sợ anh ấy tam pet đã sợ nó cứ vòng nó cứ ngô mình cho này còn mình hào ngô đây cái hào nấc cả hết nấc cả hết xong lên mò tam cho mò chắc người miền ấy cái thì con nhẹ cho cái hào vẽ cần tạ bịa trong bị cho bọc clear muối vẽ cần tạ nó nhẹ ngô nhô là nhẹ nặng đấy mẹ gì nhá sưu một ngô nhô no màu ngô nhô no màu nhẹ nặng đấy mẹ cái nào chẳng cái hao nè cái hạt plaster chơi vẽ cần tạ là muối trong dây tha đầu kỳ dương sờ xe hân xa chẳng cứ mình sờ xe ở đây đời xa dương sờ xe ngầu hay so trường so chẳng cứ anh nó cứ sẽ cái này bờ xe chẳng cứ khổ nè khơi xe khó chả nó dương chạy từ bây giờ lên nó đi con để prap tao ông pơ hăng xa nè đi con ông pơ hăng xa cái nón ấy đi con cái nón cua xà nón cua xà pơ hăng xa cái nón cua xà child abuse bạn ấyทำไม child abuse child mình abuse bạn ấy tha rầm lốp bầm piên nè mình lốp mấy nhỉ còn lốp anh ấy rầm lốp sét đó thì còn rầm lốp sét anh ấy rầm lốp sét đấy con pẹ rầm lốp sét nay sình mình này để nè mình là nai cha để child abuse bạn ấy tha rầm lốp sét rầm lốp bầm piên khang của má rầm lốp sét của má ấy cái nong này đúng à bạn pẹ tha sét right xe nhỉ nèแล้วกินปงแต่รีบรอบปีเรื่องแท้เปิดห้องซากหนองกลัวซากันนะให้จ้าได้สลับโนมันเนี่ยไอโนตามประเทศดาวกำซอดไอจังนะให้ไอเตี้ยการchild abuse สำหรับทางสิทธิ์กมา drug addiction การเยียนทน้ำมันได้ก่อน drug addiction เยียนทน้ำ drug addiction กันนะกูเซ drug you know drug ทน้ำเยียน drug ในคลาเป็นในคลาไอคนเราจะบ้ามวยที่ drug addiction บันไดท่าเงียนนั่งทำเงียนนะ addiction ดีโอเค drug addiction นั่นคือบริษัทเงียนนั่งทำเงียนเด็กคนเงียนยามเงียนทำหรอเงียนทำเงียนนะเปียทำให้เด็กคนเปียกี่ทำไหมเงียนทำประจำปราณแกเลงบ้านสลับแต่งรัวปันดาเปียขันดาวกี่ทำไหมเจ้เพลย์เอาไว้เพลย์บานแต่เบอร์เพลย์ปราณเชียนเละรันดาวเบอร์บานเจียพลอตมันตอนเละเจอปรังลังนาเปิ้ลกำเนื้อนมจุลเคยเอาไว้มันกรอแต่เบอร์เคยชั่วมันเงยจุลโกนเตาปล่อยยัดกลมงุบงงกามเจียเครื่องปลเคยออกแต่งคล้วนเคยชั่วเคยในเป็นกรอรอเลงสุบส่วนแต่ตัวกระปุกรถนักเก็ตที่คนมาปลอบกันนะเนี่ยโจลไอ้บริโจลอันนี้ไหมเนี่ยมือกันนะป้องปลอให้นะป้องเนี่ยเด็กคนเนี่ยบัตรสนานจังเด็กคนโยมกระดอกไปใจไปย่อเด็กเชียงต่อตึกซ้อนนั่งให้ปากแกได้ทั่วเชียงต่อตึกซ้อนหนอกเอาเด็กคนหนอกเมื่อเด็กคนประตอที่เอาจบไหมเนี่ยเย้โซดาแกนเนี่ยโซดาแกนงดดาวน้ำไหมเนี่ยดาวน้ำมันเพลย์เอาไว้เพลย์บานแต่เพลย์ปราณตัวไว้ช่างไงไม่เยอะเมื่อทายกันนะจะบางเมื่อตีมั้งกันนะครูแกนเนี่ยใจละใบโนซอตรอบ
thì con mong về cái nào vào đây cũng ấy che bạt cũng ấy chọc vào đây mình đòn tiền khai từ một bán à thà mấy thì con thà mấy vì hàng đam rừng nhiên thế nào ấy dương phong bị chốt nhiên thế nào chép te no sol đây ọt bài chay đây lọ bàn nhiên thế nào pro chăm pran kè lên ban thập chẳng rồi rầm rồi nó khơi chỗ thì con đã trôi chuồn nữa nè này là tôi sẽ đây bao là kêu cái bật đứt bột xuống á cái này nè chép te no sol đầy ọt bài cháy đây lọ bàn ọt bài cháy đây lọ nó tao lọ đầy ọt bài cháy đây lọ bàn đòi nhiên tham pro chăm pran nhiên tham pro chăm pran là nhiên tham mồm bạn hiện dễ đó nè này nhiên tham pro chăm pran kè lên ban slap từng đó để con rồi ngày này bạn chân đi cái này trong dần track addiction á nhiên hay nhiên năng tham nhiên cái này to đi con đau mong bạn à chết rồi nó sao pin tiết nô chân anh dừng ô pevlia đi con khơi chăng tháp pevlia men làm lái đi con nào đọc pe dừng xăng rồi cả dừng sầm ra bờ này ọt men càng nghe thơ mà tôi mình than này ọt nẹt kia lên nào nhà mày tao đi con pevlia nó tóc cháo pevlia tóc cháo đi con muôn ti mèo bị giỏi nha drug addiction are major problem nè drug addiction are major problem nó ở America kinh nghiệm về America nèបញ្ហាគ្រឿងញៀនគឺជាកង្វល់ដ៏ធំ major problem ចង់និយាយថាជាបញ្ហាដ៏ធំ and 1 in 3 marriage and in divorces ហើយនេះកណាអពយល់ and 1 in 3 marriages Philip could you please explain 1 in 3 marriages for every 3 yeah 1 ភាគ3មើលកណាចង់វិញមិនកណាចង់និយាយថាអ្នកការ3គ្រួសារមិនបានន័យថា1ភាគ3នៃជីវិតអាពាហ៍ពិពាហ៍ទេគុណnè cái nông chùm nông bay cua xa miền mùi cái nam 1 in 3 sorry cái nào lộp đấy yeah mùi phía bay bên này tha cái nông bay cua xa miền mùi cua xa lên lẹt nè bên đây đi con lên lẹt nè divorce đi con nè divorce bên này tha ăn in divorce bên này tha bay bạc cua xa đôi ca lên lẹt nè ăn in divorce orderនេះជាឯកសារនេះគាត់ជាឯកសារdùng in divorce ណា divorceណា and in divorce ណា and in divorce ណានេះ and in divorce បានន័យថាគេនិយាយពីរឿងគ្រួសារនៅអាមេរិកនេះគាត់1ភាគ3នៃជីវិត marriage ជីវិតអាពាហ៍ពិពាហ៍ណាជីវិតចំណងអាពាហ៍ពិពាហ៍ហ្នឹងគឺបានបញ្ចប់ទៅក្នុងការលែងលះគ្នាណា3គ្រួសារមាន1គ្រួសារហើយនេះឯកសារគេអញ្ចឹងណាគុណឃើញប៉ុន្តែបើគ្រួសារខ្មែរវិញអាស៊ីយើងគេហៅម៉េចឌីគុណខំពុរបេះខំចេកលបោតខំពុតអីឌីគុណគេថាមិននិយាយបំណងប៉ងតណាទេណាខំចេកខំអីអូខំអីឌីគុណខំចេករបោតខំពុតលបេះពាក្យខ្មោចមកតលតម្រេះធ្វើលេងត្រូវពាក្យបុរាណយើងតើណាពាក្យបុរាណយើងតើខំចេករបោតខំពោតលបេះហ្នឹងខ្មោចតលតម្រេះធ្វើមិនត្រូវហ្នឹងបានចង់និយាយថាម៉េចចង់និយាយថាស្រឡាញ់គ្នាអត់ដូចនៅអាមេរិកណានៅអាមេរិកញ៉ៃលេងលះគ្នាបាត់ប៉ុន្តែនៅខ្មែរយើងគឺខំចេករបោតយល់ពាក្យថាខំចេករបោតទេខំចេករបោតបានន័យថាអស់ថ្មិញណាស្រឡាញ់គ្នារហូតដល់ចាស់ព្រឹកចាស់ប្រេងសក់ស្កូវរៀងខ្លួនអស់ថ្មិញខំចេកក៏របូតហើយខំពោតល្បេះដោយវាអត់មានថ្មិញចប់រឿងណែដោះសត្វទាំងឡាយទាំងពួងដែលនៅសេចក្តីតោសូមឲ្យជាសត្វបានសេចក្តីតោទៅសូមឲ្យជាសាទបាទភ័យទៅដែលដល់ហើយនៅសេចក្តីសោសូមឲ្យជាសាទបាទសេចក្តីសោទៅកណែស្អែកយើងរៀនពីសំណួរនេះដដែលដូចគុណល្អហើយយកចេះទស្សនៈកណែហេតុអីក៏ប្រទេសកាន់ពុទ្ធសាសនាមួយចំនួនក្រីក្រម្លេះបើពុទ្ធសាសនាល្អដល់ម្លឹងបាទបង
Okay, see you tomorrow, everyone. 8 to 9. អរគុណញញុំពុទ្ធបរិស័ទជួបគ្នាថ្ងៃស្អែកទៀត ត្រាក់មានថ្នាំញៀនមួយអាមួយទៀតថ្នាំ May all people be free of suffering. Right. That's what you just said just now. Yeah. Would that be considered a form of meditation? Form of meditation. Chanting? Yeah. Yeah, chanting. I think it is. Yeah, it's form of meditation as well. Yeah. Chanting, doing anything, be mindfully. Thank you. Have a good night. Mày bốn, sải, what? Dạ tịch. Ok, mẹ sải nè, sải ngày sọc đó. Chân sọc ọt nữ. Sao anh nấu, tịch anh nấu, chụp ngày chán đấy. Ok, ít thế rồi, prap chứ. Nâng, cho bố này. Ở đây mô riêng. Ok, mình ấy thế, nâng, tạm nâng tớ, mình ấy thế.